Bạn có biết ô nhiễm bụi bẩn hàng ngày âm thầm tích tụ sâu trong lỗ chân lông gây tổn hại cho làn da? Sữa rửa mặt Biore Pore Detox mới với gel tự làm ấm tiên tiến từ Nhật Bản, hoạt động như cơ chế xông hơi, giúp lỗ chân lông được làm sạch sâu thật hiệu quả. Da mọc sáng khỏe, thoáng mịn nhẹ tênh. Biore Pore Detox gel ấm xông hơi, đánh bật ô nhiễm.